Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trong tập lần trước thì chúng mình đã có dịp trò chuyện với chị Diệu Thu và biết thêm thật là nhiều điều về ngành supply chain. Nếu như mọi người còn chưa xem tập này thì mình sẽ để link ở phía trên nhé. Còn hôm nay, vị khách mời đặc biệt của chúng mình là chị Diệu Linh. Tính đến thời điểm này thì chị Linh đã ở Pháp được gần 3 năm rồi. Trước khi đến với công việc bây giờ thì chị Linh có theo học Master 2 International Human Resource Management bằng tiếng Anh ở Trung tâm Đào tạo CFOP thuộc Université Panthéon-Assas Paris 2. Ở thời điểm hiện tại thì chị Linh đang làm Corporate Training Coordinator trong một công ty đa quốc gia có trụ sở tại Pháp. Rất là thú vị phải không nào? Trước khi đến với nội dung chính của video thì như thường lệ chúng mình sẽ cùng khám phá địa điểm ngày hôm nay nhé. Sau La Gaciclerie được giới thiệu từ tập lần trước thì tập lần này chúng mình sẽ cùng ghé thăm La Felicita, một khu tổ hợp ăn uống kiểu Ý không khí cực kỳ náo nhiệt nằm ngay trong nội thành Paris luôn. Với diện tích hơn 4.000 m², ở đây có rất là nhiều stall khác nhau để mà có thể chọn đồ ăn như là pizza này, pasta này, fromage hay là charcuterie, đồ uống như cà phê, cocktail, bia hay là đồ tráng miệng vân vân. Và các tối cuối tuần thỉnh thoảng ở đây còn có các ban nhạc đến chơi nữa, không khí cực kỳ vui luôn nên nhất định mọi người phải ghé thử một lần nhé. Còn bây giờ thì mình không để mọi người phải đợi lâu nữa, chúng mình sẽ cùng trò chuyện với chị Linh về ngành quản lý nhân sự nhé. Chương trình này cực kỳ thú vị. Vì sao? Thứ nhất là nó hoàn toàn bằng tiếng Anh. Thứ hai là chương trình học ở Paris. Và thứ ba nữa là hoàn toàn không hề mất một chút học phí nào cả, mà em lại còn được trả lương. Nghe khóa học này nghe thú vị không hả mọi người? Thế điều kiện để đăng ký vào cái khóa học này là gì hả chị? Điều kiện thứ nhất đấy là vì cái hệ đào tạo của chương trình này tiếng Pháp là Entendant và tiếng Anh là Apprenticeship, thì yêu cầu chị không nhớ là năm nay nó có thay đổi gì không, nhưng mà năm chị học thì cần phải dưới 28 tuổi này, 28 hay 29 chị cũng không chính xác để không đi này lắm. Và thứ hai nữa là mình phải có IELTS từ 6.5 đến 7.5 trở lên, bởi vì chương trình hoàn toàn bằng tiếng Anh. Cái thứ ba nữa là các bạn phải có một chút kinh nghiệm, một chút background về HR hoặc là những cái ngành như là ngành tâm lý học. Vì em biết là HR thì tiếp xúc với mọi người rất là nhiều và em phải hiểu một chút về tâm lý, về cái cách mà em communicate với cả mọi người. Thế thì về cái chương trình học của chị thì chị được học những môn gì? Có những môn nào mà chị thích, có những môn nào mà chị muốn thích hơn một chút, và những môn nào mà chị cảm thấy là cực kỳ cần thiết cho những bạn nào mà sau này muốn theo đuổi ngành management không ạ? Chị học rất là nhiều môn và chị thực sự là wow, bởi vì chị không hề nghĩ là wow, ngành nhân sự lại học kiểu quá là có rất là nhiều khía cạnh mà trước bây giờ mình không biết. Mình chỉ nghĩ lúc nào mình cũng chỉ nghĩ là HR là lúc nào cũng phỏng vấn mọi người này, lúc nào em cũng sẽ nhận được rất là nhiều CV này, sau đấy là em kiểu scan lọc keywords các kiểu. Nhưng mà ở đây chị học các môn như compensation and benefit, tức là em biết về những cái quyền lợi của em biết được là cái mức lương nào và đúng rồi, thưởng này, em biết là cái package đấy nó có kiểu cái mức trung bình của thị trường như thế là có ok không khi mà họ offer lương cho em. Ngoài ra chị còn học một cái môn là khá là hay, HR Transformation này, nó rất là hot trend, nói về tương lai như thế nào, cái ngành này nó sẽ thay đổi như nào và ngành HR phải đóng góp cho, tức là phải là partner với cả cái business như thế nào. Ngoài ra chị sẽ học về accounting nữa. Em cần phải biết để em hiểu xem là cái business như thế này thì cái headcount của em thì em nên là như thế nào. Nó rất là nhiều thứ ở trong đấy. Đặc biệt cho những công ty mà cái mô hình nó lớn hơn đúng không chị? Đúng rồi, công ty to họ cần phải biết được là cái headcount như thế, cái budget như thế thì có ok với cả cái tình hình hiện tại của cái kinh doanh hiện tại của công ty hay không. Chị còn học về một cái môn mà thực sự rất là khó, đấy là môn French Labor Law, tức là học về gọi là nào nhỉ? Về luật lao động của Pháp. Ngay đến cả mình thực sự ngay đến cả các bạn Pháp ấy còn thấy rất là khó, nhưng học được cái môn đấy lại cực kỳ là tốt, bởi vì trong cái French Labor Law em biết cái quyền lợi của em là một employee, em có quyền lợi như nào và em biết là mình có quyền để mình đòi quyền lợi đấy cho mình. Không, nhưng mà em thấy đúng là học về cái luật lao động của Pháp ấy rất là có lợi, bản thân không phải là chỉ riêng cho những người làm trong ngành HR mà ngay cả những cái người mà làm ngoài ngành như của em chẳng hạn, cái việc mà mình hiểu biết về cái quyền lợi của mình rất là tốt. Rồi. Chẳng hạn như là mỗi năm thì mình có quyền được formation, tức là được đào tạo những cái khóa học như thế nào này, mình có những cái
khoản nào mà mình có thể nhờ công ty chi trả một phần này, tức là có rất là nhiều thứ để mình có thể hưởng, mà nếu mà không biết thì chỉ có thiệt thôi, thực sự. Đúng. Có một môn chị thấy khá là hay, đấy là môn employer branding, tức là mình làm thế nào để thu hút được các cái ứng viên mà có profile rất là mạnh. Thì bằng cách là mình sẽ phải làm cho công ty của mình kiểu PR công ty của mình lên như thế nào để kiểu nó là một cái kiểu happy workplace. Đúng rồi, cái này thì em nghĩ là kiểu công ty nhỏ hay lớn cũng rất là cần thiết. Đúng rồi. Bởi vì những công ty nhỏ, những công ty startup bây giờ thì nó thường xuyên là kiểu PR quảng cáo là môi trường làm việc của mình rất là năng động này, có nhiều cơ hội để thăng tiến này, có nhiều cơ hội để làm với những đối tác nước ngoài này, rồi nói chung là công ty rất là trẻ, rất là chính những startup bây giờ lại kiểu, bởi vì cái đội ngũ startup của họ rất là trẻ và họ có cái cực kỳ là creative trong cái việc mà họ PR, họ truyền thông, họ communicate về công ty của họ, cho nên chính những công ty lớn, chị nghĩ là chính những công ty lớn bây giờ có khi phải học từ cả những cái công ty startup. Lần trước mình có nói chuyện với nhau thì em có biết là ở chương trình học của chị thì có tổ chức rất là nhiều cái buổi visit về những công ty đúng không ạ? Đúng rồi, chị cực kỳ rất là thích những cái đấy bởi vì nó kiểu outside những cái gì mình học một chút đấy, tức là được đi ra ngoài này, được đến trực tiếp với công ty và em nhìn thấy mọi người làm việc như thế nào, nhìn cái môi trường xung quanh như thế nào. Thì cái đợt cuối năm thì bọn chị có đi đến BNP này, ở trong trung tâm Paris luôn. Và đúng rồi, và chị thực sự wow luôn vì họ, em thực sự em không hề có một chỗ ngồi cố định của em luôn. Tức là khi ai đến, đúng rồi, ai đến thì em thấy chỗ nào trống em ngồi ở đấy. Và cái design của họ ấy rất là hay. Họ có những cái căn phòng mà em có thể brainstorm này, họ có cái tivi rất là to để update tin tức hàng ngày này. Chị cảm thấy cực kỳ là thực ra những cái gì mà mình học là thực tế chứ không phải là chỉ trên sách vở. Thế còn những điểm mà chị cảm thấy cực kỳ yêu thích ở cái chương trình học này là gì ạ? Điểm chị thích nhất ấy, đấy là trong chương trình này thì cứ năm nào cũng thế thì sẽ có một tuần đi nước ngoài. Năm của chị đi Mexico, rất là thích. Và năm nay các bạn sẽ đi Chicago. Thì một tuần đấy trường sẽ tài trợ cho em vé máy bay này, chỗ ở em không phải lo này, ăn trưa em không phải lo này. Họ sẽ tổ chức một số những cái buổi ăn tối chung cả group và thì họ sẽ chi trả, còn đâu thì em sẽ có thể hoàn toàn ra ngoài em khám phá cái kiểu ẩm thực ở một cái đất nước này rất là hay. Và thực ra không chỉ là đi chơi không đâu mà họ còn tổ chức rất là professional, rất là chuyên nghiệp, những cái buổi seminar đến trường, những cái trường học của Mexico để đến thăm công ty, các công ty ở đấy bọn chị đến thăm Coca-Cola ở Mexico và xem cái dây chuyền sản xuất Coca-Cola như thế nào. Vào được hẳn cái chỗ vào nhà máy luôn à? Đúng rồi, thực sự rất là to luôn ấy, vào hẳn. Vào hẳn. Vừa rồi thì chúng mình có nghe chị Linh chia sẻ về cái khóa học của chị Linh rồi. Mà bây giờ thì có một cái câu hỏi mà em đã nhận được từ rất là nhiều những bạn học sinh hay là sinh viên đang ở Việt Nam nhưng mà muốn theo đuổi một cái chương trình học bằng tiếng Anh ở bên Pháp, là khi mà chị sống ở bên Pháp trong điều kiện là cái vốn tiếng Pháp của mình chưa được nhiều, hoặc là thậm chí là có những bạn là không hề biết tiếng Pháp luôn, thì chị có gặp khó khăn trong cuộc sống hàng ngày không ạ? Thực ra bản thân chị thì chị có học tiếng Pháp rồi và sau đấy chị từ bỏ trong vòng 2 năm. Mà em biết là cái kiểu mà mình không luyện tập thường xuyên một cái ngôn ngữ ấy, thực sự là hoàn toàn là quên sạch luôn. Thì nếu mà với những bạn mà không hề biết tiếng Pháp thì chị nghĩ là nó là một cái khó khăn đấy. Và mình nên, tức là ít nhất là mình cũng có cái cơ bản để mình kiểu trò chuyện, ít nhất là hỏi được tên, khỏe không, là cái rất là basic thì mình nên biết như thế. Một cái điều thứ hai nữa đấy là ở trong chương trình này khá là hay, chương trình học của chị khá là hay, là các bạn ở khóa trên ấy thường sau khi mà khóa tiếp theo ấy thì trường có bảo là bây giờ sắp tới sẽ có những cái khóa học tiếp theo, thì có ai có sẵn sàng giúp đỡ về cái mặt mà thủ tục hành chính này, về những cái mà kiểu cái cuộc sống hàng ngày khi mà em bước chân tiếng Pháp, thì các bạn rất là chủ động và rất là nhiệt tình giúp đỡ. Và ngay cả cái công ty của em nữa, nếu nó là một công ty international thì họ, cái hệ thống bộ máy nhân sự ở đó họ sẽ giúp em về các cái thủ tục hành chính đấy. Nhưng mà chị nghĩ là mình nên phải biết, bởi vì đang sống ở nước Pháp, mình nên kiểu respect họ, mình nói được chuyện với họ và mình hiểu văn hóa của họ thì cũng rất là tốt. Bây giờ chúng mình sẽ cùng chuyển sang một chủ đề khác với nhau được không ạ? Thì sau khi mà theo học cái khóa học của chị thì cái quá trình tìm việc của chị diễn ra như thế nào? Thực ra thì mình sẽ không đợi đến khi mà mình tốt nghiệp mới bắt đầu. Cái đấy thực ra tùy mỗi người. Có những bạn thì bạn ấy muốn là sau khi tốt nghiệp em sẽ enjoy cuộc sống của em một chút, sau đấy em mới bắt đầu vào quá trình. Nhưng mà thường thì ở đây thì mọi người theo cái guồng ấy, mọi người muốn là kết thúc khóa học xong thì mình có công việc luôn. Trong quá trình mà em làm khóa luận ở cuối ấy, thì em sẽ có một chút thời gian em đào sâu về cái topic mà em muốn làm, và cái đấy cũng sẽ là cái mà em muốn làm trong tương lai. Thì em có thể bắt đầu tìm việc, bắt đầu kiểu apply. Nó sẽ là vào cái thời điểm tháng 6, tháng 7
thì là cái thời điểm mà các công ty bắt đầu là có những cái offer cho em và em có thể bắt đầu apply. Cái chương trình On Top Notch thì có cái cơ hội được ở lại công ty khá là cao. Thường thì cái hợp đồng On Top Notch nó sẽ kéo dài từ 12 tháng đến 17 tháng. Thế là mình đã có kinh nghiệm ở trong cái công ty đấy rồi. Thì em có thể bắt đầu đề đàm với cả sếp của em, sếp trực tiếp của em là ok là mình sẽ tốt nghiệp vào cái tháng này. Trong quá trình làm việc mình rất là yêu thích cái công việc như thế này, thì liệu công ty có cái available position cho mình không. Và ngay cả trong thời điểm đấy, nếu như mà cái vị trí hiện tại của em họ chỉ tuyển On Top Notch thôi, nhưng sếp của em biết là em có mong muốn làm với cả công ty thì họ sẽ có những cái recommendation cho em đối với đến cái người khác ở trong công ty. Em hoàn toàn có thể chia sẻ với cả bạn bè của em là em đang tìm những cái công việc liên quan đến cái lĩnh vực gì, em muốn làm cái gì, và bạn bè em giới thiệu em đến công ty của họ. Thực ra nếu như bạn bè mình mà là kiểu người làm chính thức ở công ty rồi, họ còn được thêm một phần kiểu bonus, cho nên là kiểu cái đấy là đôi bên cùng có lợi thôi. Và thực ra ở trong trường thì trong lớp của chị nghĩ là kiểu mọi người cùng học về HR thì sẽ có cái sự cạnh tranh rất kinh khủng ở trong nội bộ của trong lớp, nhưng mà thực ra không hề là như thế. Ngành HR nó rất là rộng, mỗi người sẽ có một cái sở thích khác nhau. Ví dụ em thích về learning, em thích về đào tạo, nhưng các bạn lại thích về tuyển dụng chẳng hạn. Thì trong công ty các bạn nếu như mà có một cái offer gì đấy, mọi người thường post lên group là công ty tớ đang tuyển cái này, có ai có hứng thú, có ai muốn làm không, thì mình sẽ gửi CV của bạn đến cho người tuyển dụng. Thì cái networking rất là tốt. Sau khi mà nghe chị kể về khóa học của chị này, nghe về quá trình tìm việc của chị, thì thật sự là nhiều khi em đang nghĩ là không biết là mình có nên chuyển nghề sang làm kiểu HR không. Thế còn bây giờ thì công việc của chị hiện tại là gì ạ? Hiện tại thì chị làm ở trong một cái corporate university. Khi mà làm đấy chị mới biết là các cái công ty họ cực kỳ quan tâm đến cái việc mà đào tạo nội bộ. Họ mở hẳn một cái kiểu university ở trong cái company là chuyên để cung cấp những cái khóa đào tạo, và họ thiết kế, tức là họ sẽ có những cái partnership với những cái trường rất là nổi tiếng ở Pháp hoặc là cả UK. Như ví dụ như ở chỗ chị thì họ có liên kết với cả London Business School nữa, tức là những cái trường rất là top ranking. Và họ sẽ design cái khóa học làm thế nào để đáp ứng với cái business mà em làm. Ví dụ em làm về IT thì cái khóa học đấy của em phải rất là specific cho những người mà làm về IT. Cái công việc hiện tại của chị thì nó sẽ gồm có hai mảng chính. Thứ nhất là chị làm về controlling, về cái budget này của công ty, nắm được của cái corporate university đấy, nắm được cái budget của họ, và kiểu tức là sẽ phải báo cho những người đấy là bây giờ budget của ông một năm là như này, hàng tháng thì ông đã tiêu hết được từng này rồi đấy, và ông sẽ còn từng này ở trong cái budget để ông có thể kiểu design những cái project khác cho riêng mình. Và sau đấy mình sẽ thu những cái revenue nữa. Công việc cái phần thứ hai nữa là về corporate training. Trong một cái university đấy có rất là nhiều khóa học, và họ chia ra ví dụ như operation này, về finance này, về kiểu communication này. Thì của chị thì là chị chuyên về các khóa học về HR, tức là mình sẽ đào tạo các cấp bậc. Thứ nhất là về những người mà mới đến công ty trong vòng 6 tháng thì mình phải training họ như nào, họ cần phải biết những cái gì về công ty. Và sau đó mức tiếp theo là một cái là mức manager thì họ phải có một cái training khác. Và cái mức cao hơn nữa để là director thì họ hoàn toàn phải có một cái training cực kỳ là professional cho họ. Thì chị coordinate những cái chương trình học đấy và tìm kiếm là cái nhu cầu của những người trong công ty là họ cần phải học những cái gì, những cái kỹ năng nào họ đang thiếu. Nhưng mà đúng là nhu cầu của những cái bậc khác nhau ấy thì nó cũng sẽ là khác nhau. Ví dụ như kiểu là em có nói chuyện với cả một số người ấy, thì những cái người mà kiểu nếu mà người ta đã trở thành director rồi thì thường người ta sẽ không quản lý những cái mặt operational nữa. Đúng rồi. Tức là chuyển sang về vision, strategy, làm vision cho công ty nhiều hơn. Những cái người mà manager mà kiểu tầm trung thì người ta sẽ học cách làm thế nào để quản lý. Đúng rồi, quản lý nhân sự ở trong cái nhóm của họ nữa. Theo dõi xem là cái performance của những cái người mà trong cái ekip của mình là như thế nào. Và cuối cùng là những cái người mà kiểu làm kiểu operational, tức là những người mà kiểu mới vào công ty, họ sẽ có một cái nhiệm vụ khác, tức là làm thế nào mà để hiểu rõ được cái hoạt động công ty nhiều nhất, làm thế nào để tối ưu hóa những cái hoạt động của mình để cho công ty thu được nhiều những cái lợi nhất. Đúng rồi. Trong cái môi trường làm việc hàng ngày thì chị sử dụng tiếng Anh 100% đúng không ạ? Có những lúc nào cần phải sử dụng tiếng Pháp không ạ? Công ty này là công ty của Pháp nhưng mà nó có
tận 35 hay 37 quốc gia ấy, tức là nó có cái cơ sở ở đấy. Thì ngôn ngữ chính luôn ấy, đó là tiếng Anh. Tức là mọi người sẽ sử dụng tiếng Anh 100%. Còn những người ví dụ như sếp chị chẳng hạn là người Mexico và không hề nói một tiếng Pháp nào cả, thì mình thì ý chị là cái đấy nó sẽ không phải là một cái hạn chế khi mà em không biết tiếng Pháp. Tức là công ty rất là open cho những người mà đến từ những cái quốc gia khác nhau, cái diversity của họ rất là mạnh. Và công ty nếu như em là một nhân viên chính thức nhá, công ty sẽ có những cái benefit khác như là offer cho em một cái lớp học tiếng Pháp one to one. Tụi em sẽ được học với cả giáo viên người Pháp, và em sẽ dùng là thường thì chị thấy là mọi người ở đây sẽ có 30 giờ học tiếng Pháp và công ty sẽ trả tiền cho cái chương trình học đấy của em. Thế thì bây giờ nếu mà có 3 điều mà chị muốn chia sẻ với những bạn sinh viên và học sinh đang tìm hiểu về ngành quản lý nhân sự và muốn theo học cái ngành này ở bên Pháp, thì chị sẽ có 3 điều gì ạ? Thì thứ nhất là ngành HR thực sự là rất là đa dạng. Mình sẽ không chỉ là em sẽ chỉ kiểu tuyển dụng, em nói chuyện, em phỏng vấn đâu, mà nó sẽ theo một cái vòng đời của một employee. Đầu tiên là phải thu hút em hãy đến công ty chị làm việc đi. Tức là nó liên quan đến talent acquisition này, đến employer branding lúc mà chị đã nói trước rồi. Tiếp theo nữa là khi mà em nhận rồi, chị mời được em đến làm công ty của chị rồi, thì cái ngày đầu tiên em đến, chị phải làm thế nào để onboarding em về cái môi trường làm việc này, giúp em hiểu xem là cái công việc của em như thế nào, cái lộ trình của em, lộ trình phát triển của em trong công ty như thế nào. Sau đấy rồi em muốn là em phát triển bản thân bằng những cái training, bằng cái development đấy của em, không chỉ là phát triển về cái công việc mà em làm, mà còn về những cái kỹ năng mềm của em, bởi vì em không thể stick với một cái position đấy của em trong rất là nhiều năm được, mà em muốn kiểu chuyển đến những cái bộ phận khác, những cái vị trí khác. Và sau đấy là khi mà em bắt đầu kiểu già rồi, họ phải có một cái kiểu chế độ gì retirement cho em, nó là một cái vòng kiểu khép kín như vậy. Và tất cả đều rất là quan trọng, bởi vì em tuyển một người rất giỏi nhưng em không thể giữ lại họ được, thì đấy là một cái mà rất là đáng tiếc, vì mình bỏ rất là nhiều nỗ lực ra. Cái thứ hai nữa là nếu như mà em đang học về HR mà em chưa biết là mình có thể bắt đầu từ cái bước nào, thì em thấy đó rất là nhiều bước. Em có thể làm về HR generalist, tức là mỗi thứ em sẽ biết một chút. Em sẽ là người mà sẽ contact với cả cái người employees của em. Đầu tiên này, họ sẽ đến, họ trình bày nguyện vọng của em, và em sẽ phải link ra tất cả. Ví dụ họ đang có một chút vấn đề về gia đình và họ muốn công ty sẽ có thể support họ cái này cái kia, nó sẽ liên quan đến compensation and benefit, thì em sẽ chủ động nói về liên hệ với những người đấy. Tức là khi mà làm generalist, em sẽ có một cái overview của cái ngành, của những cái phần làm trong HR. Và cái cuối cùng nữa là thực ra mọi người rất là, trước đấy chị nghe rất nhiều người nói là rất là ghét bọn HR. Vì sao? Bởi vì sao? Thủ tục hành chính quá nhiều, quá là kiểu không phải lúc nào cũng kiểu đứng về nhân viên. Nhưng mà thực ra thì cái ngành HR nó đang thay đổi rất là nhiều. Thì họ thay đổi và họ muốn hướng tới làm thế nào để cung cấp cho nhân viên một cái môi trường làm việc mà nó thuận tiện nhất, phù hợp nhất với cả cái profile và cái mong muốn của họ. Thế giới bây giờ nó thực sự là em rất là khó để nói, và thay đổi rất là nhanh. Mà một khi mà em không có cái adapt nhanh với cả cái sự thay đổi đấy, em không có cái bước chuẩn bị cho cái sự thay đổi đấy, thì đến lúc đấy rất là khó để em đứng vững được. Cái đấy thì em nghĩ là không phải chỉ có riêng ngành HR, mà tất cả các ngành đều cần phải có một cái khả năng mà adapte ấy. Đúng rồi. Bởi vì bây giờ nhất là những cái sự phát triển của những cái technology mới này, đúng rồi, tất cả những cái mà digital thì nó rất là nhanh. Nó không còn là future nữa, mà nó thực sự là nó hiện tại. Và bây giờ kiểu nhiều người em thấy hay có cái ý là thế rồi bây giờ mà có tất cả những cái thứ đấy thì cái công việc của mình sẽ bị thay đổi. Đúng rồi. Hoặc là công việc của mình sẽ mất đi. Đúng rồi. Nhưng mà thực ra thì nó cũng không hẳn là như thế. Tức là những người nào mà không có khả năng mà kiểu adapte ấy, thì chắc chắn là sẽ mất việc rồi, bởi vì là đến một lúc nào đấy thì mình sẽ tụt hậu quá nhiều về sau ấy. Nhưng mà những cái người nào mà biết được cách mà adapte ấy, thì sẽ tìm một cách mà có thể transform một công việc của mình theo một hướng khác. Và khi mà công nghệ phát triển, mình sẽ dùng cái công nghệ đấy giúp ích cho cái công việc hiện tại của mình ấy, thì cái gọi là cái hiệu quả công việc nó sẽ càng tăng cao hơn. Chứ mình đừng có quá lo lắng là robot bây giờ nó sẽ lấy hết cái công việc của mình. Một câu hỏi cuối cùng mà em đã muốn hỏi chị từ rất là lâu rồi, đấy chính là nếu mà bây giờ để quay lại thời điểm của 3 năm về trước, khi mà chị còn chưa sang Pháp, chị chưa theo đuổi cái khóa học này, thì có 2 điều mà chị sẽ nói được với cả là cái phiên bản của chị Linh của 3 năm trước, thì
chị sẽ nói gì ạ? Chị sẽ nói là hãy dũng cảm nắm lấy cơ hội đi. Bởi vì là thực sự ấy thì là so sánh mình với cả 2 năm về trước ấy, chị có một công việc khá là ổn định này, một cái cuộc sống khá là kiểu yên bình các thứ ấy. Thế mà tự nhiên đùng một phát lại muốn kiểu nhảy sang một cái thế giới hoàn toàn khác luôn. Cái câu này nói rất là nhiều rồi, tuổi trẻ chỉ có một thôi. Và bây giờ tôi đã nhìn với cả các bạn mà đang ở Việt Nam ấy, các bạn bằng trang lứa ấy, các bạn đã có kiểu 2 đứa con rồi rồi, và bây giờ mình vẫn còn đang kiểu khám phá thế giới ở đây. Nhưng mà chị nghĩ là không hề hối tiếc gì cả. Và chị thấy là 2 năm, bây giờ bước sang năm thứ 3 rồi thì rất là có ý nghĩa. Mình quen được rất là nhiều những người bạn mà đến từ nhiều đất nước khác nhau. Mình hiểu hơn về cái cuộc sống văn hóa mà khác biệt với cả cái cuộc sống ở Việt Nam trước đây của mình. Và mình thực sự là mình có rất là nhiều những cái kỷ niệm đẹp, mình có một công việc tốt, mình bắt đầu xây dựng cái cuộc sống riêng của mình. Chị nghĩ là chị không hề hối tiếc gì cả khi mà mình đã từ bỏ công việc của mình và đi theo và đến đây, được ở đây, được nói chuyện với em. Và đấy là câu hỏi cuối cùng để kết thúc cho video ngày hôm nay. Mình hy vọng là hôm nay mọi người đã có thêm thật nhiều thông tin bổ ích về ngành quản lý nhân sự với cả chị Linh. Và như chị Linh có nói ở đầu video ấy, thì nếu như mọi người có câu hỏi gì thì mọi người có thể để comment ở phía dưới, và chị Linh và mình thì sẽ cố gắng trả lời nhiều nhất có thể để cho mọi người có một cái nhìn chi tiết hơn về ngành quản lý nhân sự ở bên này. Ok ạ, cảm ơn chị Linh một lần nữa vì đã có mặt ngày hôm nay và chia sẻ cùng với cả mọi người rất là nhiều thông tin thú vị về ngành quản lý nhân sự. Và cảm ơn mọi người đã theo dõi video lần này. Chúng mình sẽ cùng hẹn gặp nhau trong những video lần sau với rất là nhiều ngành nghề thú vị nữa nhé. Bye bye mọi người. Bye bye.